Nhiều bài quá vậy. Thật ra là concert này của chúng mình đã chuẩn bị rất là nhiều, thế nên là mọi người cứ đợi đi nhá. Phải vậy thôi. 이따가도 재밌게 준비됐죠? Anh ơi, anh nghe em đi mà. 네, 지금 보니까 된것 같아요. Thấy là các bạn đường nó là chuẩn bị sẵn sàng hết rồi đó. Có hơi bật mí một chút, đó là đêm hôm qua trước khi đi ngủ có viết một chút sticker ở trên bóp ấy.